How are you? Thanks, and you? Good. Tonight, very. And how did you two meet up first? So you said that you met online, right? Kể về câu chuyện hai bạn gặp nhau như nào đi. Khi mà hai đứa mình thì mình cái câu chuyện đầu tiên đó là lúc xưa thì mình có một cái công việc, một cái khóa học ngắn hạn ở bên Singapore á, thì mình đi qua Singapore khoảng 6 tháng. Thì lúc đó cũng buồn á, cho nên là lên Yahoo Chatroom á, chat với một người bạn gái của mình ở Việt Nam. Thì lúc đó thì Phương chat với lại cậu của Phương ở bên Canada, cũng hẹn cái khoảng khung giờ là khoảng 10 giờ tới 11 giờ tối. Thì ở bên Sing cách bên Việt Nam 1 tiếng thì cũng cỡ 10 giờ 11 giờ thì mình cũng rảnh rỗi rồi, cho nên mình chat với gia đình mình. Phương thì chat với gia đình Phương, thì cũng buồn nhiều khi chưa có gặp được người trong gia đình á, thì cứ lên cái chat room á, ở trên room thứ 15 á, hai đứa mới chat tình cờ thì gặp nhau trên đó. Thì mình gặp nhau ở trên cái Yahoo Messenger, thì cái nick của bạn Linh á là Duy Khang, một cái nick của con trai. Rồi mình chat với nhau, rồi mình sẽ làm quen với nhau. Mình hồi đó tới giờ mình không có biết về LGBT là cái gì hết. Thì mình mới giả bộ mình nói là ở Việt Nam á, mình có một người bạn gái cũng thân lắm tên là Linh. Nếu như mà Phương buồn á thì Linh có thể tới chơi, đi ăn, đi uống cà phê, bla bla với Phương, giống như kết một người bạn thân vậy đó. Lúc đó mình dùng cái nickname của con trai mình tỏ tình với Phương, thì lúc đó Phương chấp nhận. Thì khoảng 1 tháng sau mình Việt Nam, và Việt Nam thì mình gặp Phương với một cái thân phận khác là Linh, một người bạn gái của Khang ở bên Singapore. Thì hai người đi ăn, đi uống, đi chơi. Thì cũng khoảng mấy tháng sau mình cũng hẹn Phương ra một cái Linh với cái thân phận của Linh, mình hẹn Phương ra cái bờ sông, một cái khung cảnh rất là romance luôn, uống cà phê. Nhưng mà mình cũng không thú nhận sự thật đâu. Mình nói với Phương là Linh, với thân phận của Linh là Linh yêu Phương mất rồi, hay là Phương có thể làm bạn gái của Linh được không. Thì mình đang chờ suy nghĩ của Phương thì lúc đó nhận được giống như là gáo nước lạnh vậy đó. Tôi từ chối, tại vì từ xưa đến giờ là tôi quan niệm là một người con trai với một người con gái sẽ yêu nhau rồi lấy nhau sinh con, đó mới là một cái gia đình. Nếu như mà mình yêu người nào đó, mình thương một người nào đó mà không được á, thì thôi mình để cho cái người đó. Mà Phương cũng là gọi là, nếu mà theo thuật ngữ của LGBT là Phương là bi, là bio, thì Phương có thể yêu theo cảm giác của Phương thôi, chứ không phải là Phương như mình là chỉ yêu phụ nữ không. Thì mình cũng nghĩ là thôi để cho Phương cái cơ hội gì đó, nếu không yêu mình được thì biết đâu có một chàng trai nào tốt hơn mình có thể yêu Phương. Thế là mình cũng không có ép Phương cái đường là phải chọn mình. Sau khi mà dứt khoát chia tay với Linh xong thì không hiểu sao cái hình ảnh của Linh cứ nó trong đầu của Phương suốt ngày suốt đêm, lúc nào cũng suy nghĩ về Linh. Duy Khang thì mình chưa gặp lần nào, nhưng mà Linh mình lại có cảm giác nhiều tới như vậy, mà lại hiện hữu trước mặt mình. Thành ra sau 3 ngày suy nghĩ đắn đo rồi đủ thứ hết, thì Phương mới quyết định là cắt đứt, chia tay với Khang, và Phương gọi điện thoại cho Linh và bắt đầu với Linh ngay từ lúc đó. Mình phát hiện mình là con trai khoảng chừng lớp 4, lớp 5 rồi. Nó là ba mẹ mình cứ mong mỏi, cứ hy vọng là một ngày nào đó mình sẽ gặp một người con trai nào đó có thể thay đổi được cái tính tình của mình, để mình có thể trở lại một người con gái như là ba mẹ mình mong muốn. Dresses up as a girl. Yeah. And here? My mom like me the princess. And here you already dressed as a boy. About 50, I think. Dì mình ở bên Úc, Australia, thì có một cái người cậu, một người bạn học á, một người bạn học khá thân, thì cũng chưa có vợ, chưa có lập gia đình, thì mới làm mai mình á cho cái người đó bằng hình ảnh, rồi kêu mình chat. Thì hồi xưa lúc đó mình còn nhỏ, khoảng 19, 20 á, thì mình cũng phải nghe lời ba mẹ mình lắm. Thì mình cũng chat này nọ kia. Thì anh này thì anh cũng lớn hơn mình, lúc đó anh khoảng 30, 32 rồi. Anh cũng muốn lấy vợ thật sự. Khi mà chat một vài lần rồi đó thì thích mình quá. Rồi về Việt Nam, gia đình mình với gia đình anh đó đi ăn chung á, tại vì cũng quen qua người gì á. Thì lúc đó thì ảnh nói là anh muốn cưới mình. Thì lúc đó mình suy nghĩ mình không có chịu. Thì mẹ mình á thì đòi tự tử, ba mình á thì ép. Mình nhớ chính xác là mình 23 tuổi á,
rất là nhiều cái áp lực của người 23 tuổi để phải chịu, thì lúc đó mình mới chấp nhận ok mình đi lấy chồng. Giống như là Linh không có muốn bao giờ muốn nhớ tới cái đêm đầu tiên của đám cưới và những cái đêm sau đó, tại vì nói với nhiều cái nỗi ám ảnh trong đầu và cảm thấy giống như một người con trai ở cạnh một người con trai hơn là hai người có thể hòa hợp với nhau được. Chụp là This is from the marriage. yes. Beautiful, huh? Cái thời gian trước khi mẹ mình qua thì mình đã tự tử một vài lần rồi, nhưng mà cái lần cuối cùng á là nó gần như là sẽ được, tại vì mình ngồi ngay cái cổng, ngay cái cửa sổ vậy nè, thì ở dưới á, tại vì cửa sổ á, nó không có song chắn gì hết, mình ngồi mình nhìn thì chỉ một bước nữa thôi là mình có thể té xuống đó là mình chết queo luôn á. Nhưng mà mình nghĩ lại là mình thì có một thằng em trai thì nó cũng chưa đủ lớn để nuôi được ba mẹ mình, rồi còn Phương ở đây nữa mình cũng chưa giải quyết với Phương đâu vào đấy nữa. Nếu mình chết vậy thì ra mình là hèn hạ, mình bỏ mọi người ở lại thì mình còn hèn hơn nữa. Và mình quyết định là mình sẽ kết thúc, và đúng cái ngày Tết ta của Việt Nam á, là mình kiếm một cái cớ gì đó, mình nói là mình muốn về ăn Tết với mẹ ở Việt Nam á, mình với mẹ mình về Việt Nam luôn. Phương mới nói với Linh thôi quay trở lại bên Úc, ly hôn với lại anh đó và hoàn tất hết tất cả các hồ sơ để nó không có rắc rối sau này, rồi quay trở ngược về Việt Nam, rồi mình sẽ sống chung với nhau. Sống trong nhà của Phương được khoảng vài ba tháng. Tại vì mẹ của Phương nghĩ, Phương nói giới thiệu là ở đây có một người bạn Việt kiều về chơi vài tháng thì cho bạn ở chung nhà, thì mẹ Phương nói ok thì cứ cho về nhà ở thôi. Thì mẹ Phương là lúc đó mở cái nhà hàng nữa, thì hai đứa phụ việc mẹ trong nhà hàng này nọ, nói chung sinh hoạt với nhau. Thì mẹ Phương hỏi Linh á, tại vì ăn cơm với bà ngoại với mẹ với một số bạn của mẹ nữa, mẹ mới hỏi là tao nghe nói là hai tụi bay yêu nhau á, có thiệt hay không vậy, mày nói cho tao nghe đi. Thì Linh nói đúng rồi, dạ tụi con cũng không dám gạt, dạ thì tụi con thương nhau. Trời, lúc đó mẹ Phương á mà nắm cổ áo của Linh quăng ra đường, nói là con gái tao là một đứa con gái bình thường, một đứa con gái gần sắp lấy chồng, rồi có bạn trai bên Sinh, chắc là gì mày cho nên nó bỏ hết. Thôi bây giờ tao cảm thấy mày ghê tởm lắm, mày biến ra khỏi nhà tao đi. Thì lúc đó mẹ Phương đuổi Linh ra khỏi nhà. Thì Phương mới vô Phương khóc với bà ngoại. Bà ngoại mới nói là con có thật sự là yêu con Linh hay là không? Nếu như mà con thật sự yêu nó, con yêu thật lòng, vậy thì con đi với nó đi, đừng có để nó ở ngoài đường một mình như vậy. Rồi mọi chuyện trong nhà để ngoại tính cho. Thì Linh cầu hôn với Phương thì lúc đó hai đứa cũng còn một ít tiền, thuê một cái khách sạn, một cái phòng nhỏ nhỏ, rồi thuê cái bàn thờ gia tiên, rồi tự dán tự trang trí tất cả mọi thứ, làm cái lễ cưới với nhau. Cũng sắm được một cặp nhẫn thì làm lễ cưới ngay tại khách sạn đó. Thì hai đứa ra ngoài thuê nhà, rồi Phương thì đi xin được một cái chỗ quán kem là cái Fanny Ice Cream ở đường Tân Bất Thẹt, phải không em? Thì Phương làm cashier trong đó. Linh nhớ là 1,2 triệu một tháng lương khởi điểm. Còn Linh thì có một người bạn lớn của Linh mới giúp Linh làm việc ở trong công ty người đó, ở bên phòng sale marketing đó, thì được 1,5 triệu. Thì hai cái nơi đó thì không có cần bằng cấp, nhưng mà cuộc sống của Linh lúc đó Linh cảm thấy thoải mái, cảm thấy rất là vui và cảm thấy thật sự nó là rất là hạnh phúc, và lúc nào cũng hai đứa cũng có tiếng cười với nhau không mà. Ở châu Á thì mình gọi là cái lễ tơ hồng, thì mình không có tiền để mình làm cái đám cưới để mình có thể là chắc chắn mình sẽ sống với nhau được suốt đời. Cái đó là một cái vấn đề tâm linh. Thì tụi mình 14 tháng 2 năm 2005 thì tụi mình làm cái đám cưới nhỏ nhỏ, chỉ có hai đứa thôi, thuê cái bàn gia tiên rồi lại trời đất để mà cho trời đất chứng nhận hai đứa mình là thành hôn với nhau. Nó chỉ là một cái đám cưới rất là đơn giản. Sau này khoảng vài ba năm sau thì gia đình của Linh mới cảm nhận được là hai đứa thực ra khi mà sống chung như vậy á, cũng không phải là tại vì gia đình Linh á thì cứ nghĩ là Linh là Phương lợi dụng Linh để đạt được mục đích gì đó, rồi gia đình của Phương cũng nghĩ là Linh vì một cái mục đích đó, là gì đó, giống như là người ta ưa nói ôm môi thì dụ dỗ mấy đứa con gái vậy đó, để mà xong rồi chơi quen xong rồi bỏ. Cho nên hai gia đình bên nào cũng có suy nghĩ không đúng như cộng đồng LGBT, cho nên là cứ tách mình ra. Mà khi mà thấy hai đứa mình sống chung quá vui quá hạnh phúc, nhưng mà
cơ cực thì quyết định là ok, kêu mình về. Gia đình của Linh kêu Linh về làm ở trong gia đình. Thì gia đình đó thì mẹ có công tác ở trong ngành nhà đất với du lịch đó, thì kêu hai đứa mình, kêu mình về làm. Phương á thì vẫn làm ở quán kem. Phương làm ở quán kem những 7 năm rồi, 7 năm ở quán kem. Từ dần già cả hai gia đình, bên gia đình Phương cũng vậy, thì cũng gọi hai đứa về nhà ăn cơm. Mẹ thì cũng không có thèm nhìn mặt Linh, giống như người vô hình vậy đó. Linh có nói gì mẹ cũng không thèm trả lời, nhưng mà bà ngoại là cái người sắp xếp cho những cái cuộc mà ăn uống trong gia đình như vậy. Dần già thì mẹ cũng ậm ừ vài ba câu, rồi sau này từ từ thì mẹ mới chịu nói chuyện với Linh. Và đến tận bây giờ thì mẹ chỉ nói chuyện với Linh, mẹ không có nói chuyện với Phương nữa. Thì sau này khoảng 5 năm trở lại đây thì mẹ của Linh mới bắt đầu thương Phương, thương như là những đứa con ở trong nhà vậy đó. Thì cái cuộc sống của mình nó bắt đầu nó khởi sắc hơn từ lúc mà Linh quay trở lại với gia đình. Và hai gia đình cùng một lúc lại chấp nhận hai đứa lại với nhau và ôm hai đứa lại về vào lòng. Thì bây giờ do thực sự mình cũng không trách được ba mẹ mình hay là ba mẹ Phương. Tại vì có một cái suy nghĩ mình cảm thấy là thứ nhất là ở Việt Nam cái chuyện mà kiến thức về LGBT á, nó không có được phổ biến. Và các năm về trước á, thì ở trên báo đài và truyền thông á, là chỉ có tin lật tờ báo ra là LGBT giết người, LGBT hãm hiếp, LGBT lường gạt. Nói chung là những cái gì xấu nhất và tiêu cực nhất thì dành cho cộng đồng LGBT. Mặc dù người dị tính cũng có giết người dị tính cũng có làm những chuyện xấu. Ở một xã hội nào đừng có xấu cái tốt hết. Nhưng mà hãy cái tin tức nào mà xấu á là cứ dồn cho LGBT. Tại vì cái lượt vote và cái lượt rating đó, nó cao. Cho nên là cứ LGBT là bad. Cho nên là cha mẹ mình á bị nhồi nhét vô cái đầu là LGBT là như vậy. Rồi bên đây cũng vậy, cho nên là cũng thương tụi mình. Cho nên là thấy như vậy sợ con cái mình khổ, cho nên là không cho quen. Nhưng mà sau bao nhiêu năm á, chứng minh á, thì cả hai bên gia đình thấy là hai đứa mình rõ ràng là do duyên phận và do yêu thương nhau thật lòng mới đến với nhau như vậy. Người lớn họ thấy được điều đó và họ đã chấp nhận và yêu thương hai đứa con rất là nhiều. Và bây giờ truyền thông, báo chí và tất cả mọi thứ thì đều có những cái kênh riêng về cho LGBT, rồi có những cái gọi là thông tin rõ ràng hơn về LGBT du nhập từ nước ngoài. Và từ ngày mà AC và ACS á, những cái tổ chức hoạt động về LGBT, về nhân quyền của những người đồng tính á, về quyền và quyền và nghĩa vụ của những người đồng tính á, thì cha mẹ hiểu hơn và báo đài truyền thông và tất cả mọi người về có cái nhìn nhân văn hơn về cộng đồng LGBT. Thì bây giờ gia đình của Phương, gia đình của Linh thì cảm thấy cũng cái đó là sự thật. Và bây giờ mẹ của mình, my father, mother, just believe me, boy not a girl. Bây giờ ba mẹ mình tin mình cũng là một người con trai chứ không phải là một người con gái nữa. Bây giờ mua quần áo, đồng hồ, các thứ đều mua đồ tomboy, rồi mua đồ con trai cho mình hết, chứ không biết mình không là con gái cũng không mua. And now how is the relationship between the family? My brother and sister-in-law and the child and the kids or brother, my mother and everything, family, me and Phương. Gia đình Phương thì mẹ của Phương thì cũng ưa đi ăn cơm chung với mình lắm. Đây thì mình đi dẫn mẹ đi chích thuốc, dẫn mẹ đi tiểu phẫu. Nói chung là bây giờ mình với mẹ Phương rất là gắn bó với nhau hơn là Phương. 10 năm trước á, thì lúc đó mình chưa có tiền, chưa có gì hết. Mình chỉ làm cái đám cưới trong cái phòng nhỏ nhỏ. Phương mặc một cái áo bình thường, mình có một áo bình thường thôi để mình làm đám cưới với nhau, để làm cái lễ tơ hồng, để share duyên cho hai đứa thôi. Thì 10 năm sau là bây giờ là anniversary, là kỷ niệm 10 năm rồi, thì mình nghĩ mình làm cái gì đó mà mình như là bây giờ mình cũng có được một ít tiền rồi, thì mình suy nghĩ là mình nợ Phương một cái soirée, một cô dâu thì mặc soirée rồi các thứ, mình nợ Phương trong 10 năm nay thì giờ mình có đỡ hơn rồi, thì mình suy nghĩ là mình phải làm cái gì đó cho Phương.
thì mình build cái email lên Vietjet Air là mình muốn tổ chức cái đám cưới ở trên Vietjet Air, thì kêu Vietjet Air confirm lại cho mình the bill how much. Thì một tuần sau, one week, Vietjet Air mới confirm lại cho mình là sẽ đồng ý tổ chức cái đám cưới của mình trên airplane, làm tất cả mọi thứ cho mình hết, với điều kiện là free hoàn toàn. Wow. Nhưng mà cái hình ảnh hai đứa Vietjet Air muốn public á, để cho tất cả mọi người thấy được là LGBT cũng hãy yêu nhau, cũng hãy lấy được với nhau, phải đến với nhau. Đó thì mình chấp nhận, mình thấy mình quá ok, quá happy rồi mình chấp nhận. Mình muốn gửi một cái thông điệp đến với mọi người hôm nay là dù có thuộc là người cộng đồng LGBT hay là những người song tính, chuyển giới hay là dị tính, tất cả mọi người thì qua cái sự trải nghiệm của mình ở cuộc đời của mình, thì mình cảm thấy cái tri thức là cái tiên quyết để cho mình phấn đấu hơn, mình tốt hơn, và phải có tri thức thì mình mới đi được trên đôi chân của mình mới có thể chứng minh được cho mọi người thấy những cái chọn lựa, những cái tình yêu của mình, những cái sự nghiệp hay là những cái thứ vân vân. Thông điệp của Phương muốn gửi đến mọi người là cho dù là LGBT hay là bất cứ một người nào trong xã hội này, thì chỉ cần bạn cố gắng và cố gắng hết sức mình để hoàn thành cái việc và cái chọn lựa của mình, thì cái kết quả cuối cùng nó luôn luôn nó sẽ ngoài cái sức mong đợi của bạn. Tại vì tất cả mọi thứ đều là cái sự cố gắng và cái sự tin tưởng và cái tương lai tốt đẹp hơn cho cộng đồng LGBT của mình, và nói chung là tất cả những người mà mình cảm thấy là mình phải sống hơn 100 sức, cố gắng 100 sức của mình và làm mọi thứ bằng cái tình yêu chân thật và hãy sống là chính mình, thì tất cả mọi thứ sẽ rất là tốt đẹp. Cầu vồng sẽ xuất hiện khi mà mình cảm thấy mình cố gắng.